Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại channel của mình Làm Đẹp Khoa Học. Và chủ đề hôm nay của chúng ta sẽ là sẹo mụn. Và trước khi chia sẻ về vấn đề này thì mình muốn nhắc các bạn, nếu như đây là lần đầu tiên ghé thăm channel của mình thì hãy dành 1 phút dừng video lại và subscribe kênh để các bạn có thể đón xem các kiến thức hữu ích về làm đẹp khoa học mỗi ngày. Và quay trở lại vấn đề thì khoảng 20% những người bị mụn trứng cá sẽ có nguy cơ để lại sẹo mụn. Và sẹo mụn sẽ khó điều trị hơn so với mụn trứng cá và có nhiều khả năng xuất hiện các tổn thương sâu nếu như bạn tự cậy hoặc là nặn các nốt mụn đó. Và sẹo mụn thì thường xảy ra do những nốt mụn viêm sâu như là mụn viêm và mụn nang dẫn đến một số bất thường ở trên bề mặt da, như là sự lắng đọng của lượng collagen gây ra hiện tượng nâng bề mặt da không đồng đều, hoặc là việc làm căng bề mặt da dẫn đến hình thành các vết lõm hoặc là rỗ nhỏ, và các mạch máu mở rộng hoặc là giãn da vĩnh viễn như là một phần của phản ứng chữa lành vết thương tự nhiên của cơ thể đối với chứng viêm, và từ đó sẽ dẫn đến mẩn đỏ và tổn thương tế bào da làm giải phóng sắc tố melanin, từ đó sẽ khiến cho làn da chuyển thành màu nâu. Và sẹo mụn thì có thể là lồi hoặc là lõm so với bề mặt da. Đối với sẹo lồi thì có 2 dạng như là sẹo phì đại và sẹo lồi bình thường. Thì cả hai loại sẹo này đều hình thành do sự phát triển quá mức của các mô sợi dày đặc. Sau khi chữa lành vết thương trên làn da, sẹo phì đại có cùng kích thước với nốt mụn gây ra chúng, nhưng sẹo lồi thì lại to hơn rất nhiều. Và sẹo lồi phổ biến hơn ở những người có làn da màu và thường xuất hiện ở vai, xương hàm và vùng ngực. Và sẹo lõm thì có 3 dạng chính. Thứ nhất đó là sẹo rỗ đáy nhọn. Thì đây là những vết rỗ sâu, hẹp và thường rộng dưới 2mm ở phần gốc. Còn sẹo rỗ đáy vuông thì là những vết lõm rộng với các cạnh được xác định rõ ràng. Và vết sẹo thì có thể rộng vài mm và khiến cho làn da xuất hiện hình dạng như là miệng núi lửa. Và sẹo rỗ lượn sóng thì đây là những vết lõm rộng với các cạnh dốc và khiến cho làn da nhấp nhô. Và mụn ở trán và má thì thường dẫn đến nhiều vết sẹo nhỏ và mụn ở những vùng da dày hơn. Chẳng hạn như là ở má dưới, cằm và quai hàm thì thường sẽ có những vết sẹo sâu và lớn hơn. Và nhiều người thì có thể mắc cùng lúc nhiều loại sẹo mụn khác nhau. Một số loại sẹo mụn thì có thể tự cải thiện theo thời gian, nhưng bề mặt da sẽ không thể trở lại bình thường như trước. Và để điều trị sẹo mụn thì cần sử dụng một số phương pháp khác nhau. Và thông thường thì chúng ta cần kết hợp nhiều phương pháp điều trị để có kết quả tốt nhất. Vì một số người thì thường cùng lúc có nhiều loại sẹo khác nhau. Và chúng ta cần lưu ý rằng mặc dù là các phương pháp điều trị cụ thể thì góp phần cải thiện được tình trạng sẹo ở mức độ nhất định, nhưng chúng chỉ có tác dụng khi áp dụng từng cách riêng biệt. Do đó để có kết quả tốt nhất thì người bệnh cần tiếp cận với đầy đủ các phương pháp điều trị hiện có. Các phương pháp điều trị hiệu quả thì sẽ không hề rẻ. Vì vậy cho nên mình muốn nhấn mạnh rằng nếu như phòng ngừa được thì tốt hơn và ít tốn kém hơn nhiều so với việc phải tìm đến các phương pháp chữa trị. Do đó cho nên là hãy chữa mụn càng sớm càng tốt trước khi sẹo có cơ hội xuất hiện. Tiêm steroid thường được sử dụng để làm phẳng các vết sẹo lồi, nên là phương pháp này rất là lý tưởng cho các loại sẹo phì đại và sẹo lồi bình thường. Và các mũi tiêm nhỏ thường được sử dụng triamcinolone, một loại thuốc có tác dụng chống viêm, ức chế miễn dịch, chống dị ứng, sẽ được tiêm trực tiếp vào vết sẹo. Và tùy thuộc vào kích thước của vết sẹo thì người bệnh phải điều trị vài lần và thường thực hiện cách nhau vài tuần. Và dù đây là một quy trình an toàn nhưng tiêm steroid cũng có nhiều rủi ro như là bào mòn da và thay đổi sắc tố da. Và ngoài ra thì phải kể tới phương pháp đó là thay da hóa học. Đây là phương pháp sử dụng dung dịch có tính axit để phá hủy lớp da bị tổn thương, và hiện tượng đỏ da, bong tróc và căng da xuất hiện khi lột da sâu. Và sau vài lần điều trị thì tình trạng sẹo nhỏ có thể được cải thiện khi làn da thay mới. Tiếp đến đó là phương pháp bóc tách đáy sẹo. Cách này thì thường được áp dụng để điều trị sẹo rỗ lượn sóng, và phương pháp này thì sẽ dùng kim y khoa đâm xuyên qua bề mặt da, phá vỡ các sợi liên kết với chân sẹo và giải phóng bề mặt da khỏi các sợi xơ cứng ở bên dưới. Và ngoài ra thì còn phương pháp mài da. Thì mài da là một kỹ thuật tái tạo bề mặt da thông qua phẫu thuật mài mòn các lớp da ở trên, và thường là bằng cách sử dụng một công cụ xoay. Phương pháp này thì giúp kích hoạt phản ứng chữa lành vết thương ở các lớp da bị ảnh hưởng, và mài da sẽ cho kết quả tốt khi điều trị với các vết sẹo rất nông. Hoặc là biện pháp tái tạo da thì đây là một biện pháp xâm lấn rất là hữu ích trong điều trị sẹo rỗ. Một lượng nhỏ TCA sẽ được đưa
đưa trực tiếp vào vết sẹo với nồng độ cao là từ 70 đến 100%, và khi ấy thì phản ứng viêm cục bộ sẽ được kích hoạt và dẫn đến sản sinh collagen mới và tại ngay vùng da bị sẹo. Và TCA sẽ cho hiệu quả tốt trong điều trị sẹo rỗ đáy nhọn, sẹo rỗ đáy vuông và sẹo rỗ lượn sóng. Nếu như muốn dung nạp tốt thì để duy trì được hiệu quả thì bệnh nhân cần thực hiện tái tạo da nhiều lần. Và ngoài ra thì còn có phương pháp đó là chiếu tia laser, và có nhiều phương pháp chiếu tia laser có thể cải thiện được sẹo mụn, và thiết bị laser tốt nhất để điều trị phụ thuộc vào loại da cũng như là tính chất và tình trạng sẹo của từng người. Và trước khi điều trị thì bệnh nhân sẽ được thoa kem gây tê cục bộ trong 30 đến 60 phút. Và sau khi điều trị và trong những ngày tiếp theo thì làn da có thể đỏ, sần sùi, sưng tấy và cần dưỡng ẩm thường xuyên bằng thuốc mỡ đặc. Và quá trình chữa lành kéo dài từ 7 đến 10 ngày tùy thuộc vào loại và độ sâu của tia laser được sử dụng. Và trong những năm qua thì các thiết bị chiếu tia laser không bóc tách đã trở nên phổ biến, và mặc dù không hiệu quả được như là tia laser cắt bỏ, nhưng phương pháp này thì an toàn và có thời gian phục hồi nhanh. Và laser không bóc tách không tác động đến lớp biểu bì mà sử dụng để thúc đẩy quá trình sản sinh collagen mới ở lớp hạ bì. Các phương pháp laser bóc tách ngày nay thì thường được phân đoạn, và điều này thì có nghĩa là chúng hoạt động theo cơ chế truyền nhiệt vào làn da thông qua nhiều cột nhỏ và sâu, được gọi là vùng điều trị vi nhiệt. Và giữa chúng thì có những vùng da bình thường chưa được điều trị, và da sẽ phục hồi nhanh hơn khi sử dụng phương pháp này so với điều trị toàn bộ vùng da, và tỷ lệ biến chứng cũng thấp hơn nhiều. Và thông thường thì điều trị sẹo rỗ thì cần kết hợp một loạt các phương pháp khác nhau, và một số loại laser phân đoạn không bóc tách được sử dụng cho sẹo mụn. Và câu hỏi đặt ra là những người nào không nên điều trị sẹo mụn? Nếu như mụn trứng cá của bạn đang hoạt động thì không nên tiến hành điều trị sẹo, và mụn tiếp diễn đồng nghĩa với việc sẹo vẫn tiếp tục phát triển. Do đó việc chữa sẹo vào lúc này sẽ gây lãng phí thời gian và tiền bạc, khi người bệnh phải cố gắng loại bỏ các vết sẹo cũ trong khi những vết sẹo mới vẫn liên tục hình thành. Và hơn nữa thì một số phương pháp điều trị sẹo có thể gây bùng phát mụn trứng cá đã mọc từ trước, và với những trường hợp này thì việc chữa trị da là một quá trình gồm 2 bước. Trong đó thì mụn cần được kiểm soát trước và trước khi bắt đầu điều trị sẹo. Và đấy là tất cả những thông tin về sẹo mụn mà mình muốn chia sẻ cùng các bạn trong video số này. Và nếu như thấy video này hữu ích thì hãy ấn like để mình biết là đã giúp được gì đó cho bạn. Và đừng quên subscribe kênh nếu như đây là lần đầu tiên ghé thăm channel của mình, để các bạn có thể đón xem được những video mới nhất từ làm đẹp khoa học. Và cuối cùng xin được nói lời cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ mỗi tối.